Anh Trí ơi, từ nay anh không còn sợ cô đơn. Bên anh em trọn đời săn sóc đau thương, nguồn vui năm tháng anh sẽ tìm thấy ở bên em. Một mái đình người mà tôi bỏ quên suốt quãng đời đau khổ. Những chuỗi ngày còn lại anh cho em là hạnh phúc lắm rồi. Thờ đến trọn đời anh. Anh Trí, hãy gọi tên anh là Hàn Mạc Tử. Hàn Mạc Tử. Phải. Ba tiếng đó như trận bão kinh hồn vừa thổi qua biển cát, chỉ đem thêm khô khan vào lòng sa mạc, làm tiêu tan sụp đổ những thành quách quy nghi trầm mặc giữa điêu tàn. Sự nghiệp thì vẫn nằm trong số kiếp giả tràng, rồi đây biết ai còn nhớ đến tên Hàn Mạc Tử khi anh về sống lại. Bỏ quên tên mình trong trí nhớ, cái tên mà đối với quê hương không còn xa lạ và đã in sâu trong lòng già của Mai Đình. Mai Đình em, Mai Đình em đang hờn trách anh đó phải không? Phải mà. Anh đã tệ bạc với em suốt quãng đời người con gái. Anh Trí, từ Quy Nhơn vào đây em chỉ mang theo món quà nhỏ nhỏ là tên của mẹ cha, để anh không bỡ ngỡ lúc quay về. Năm rồi em mới tìm được
một niềm vui nhỏ nhỏ. Mai Đình, anh Trí, Mai Đình ơi em đừng nói gì hơn nữa, đầy đủ lắm rồi ý nghĩa cuộc tương ngộ đau thương. Hàng Mác Tử chỉ là một bút danh, người đời có thể quên đi khi nguồn thơ đã cạn. Khi anh không còn tâm huyết ca tụng những dần trăng sáng, khi anh đã là phế nhân với kiếp sống tật nguyền. Viết là cái tên Nguyễn Trọng Trí của anh, cái tên anh bỏ quên em đem vào hồn trinh cất giữ. Ngày xưa em đợi em chờ, thật sự bây giờ anh nói tiếng hiền.